Sau khi rời khỏi nơi của phong trụ thì nhóm của Tanjiro và Zenitsu lại lên đường đến chỗ của nham trụ Himejima Gyomei. Bây giờ thì nham trụ Himejima cũng nói luôn ở đây phần quan trọng nhất của cơ thể là tứ chi. Vì thế nếu tăng độ ổn định kèm với sức mạnh cơ bắp sẽ giúp ra đòn mạnh và chính xác cộng thêm tính bền bỉ rồi khả năng phòng thủ sẽ cao hơn. Vì thế nên đầu tiên sẽ là đứng dưới nước để chịu áp lực của xã hội đè chặt lên đôi vai nhỏ bé của mấy ní, sau đó thì vác cả đống gỗ này đi dạo vòng quanh rừng chill chill. Và cuối cùng thì sẽ là cái bài đẩy cái cục đá to bự chẳng đi qua một vòng thị trấn rồi quay lại nơi này. Sau đó thì Gyomei cũng nói luôn là bài huấn luyện này là bài cực kỳ dễ dàng gồi đó mấy ní và nó cũng chỉ có gói gọn trong 3 giai đoạn thôi. Đáng lý ra là nó sẽ có 4 bài huấn luyện nhưng bởi vì ta thấy bài huấn luyện nghịch lửa nguy hiểm quá nên ta đã bỏ nó đi gỏi. Vừa nghe xong thì Tanjiro nó cũng thấy nó gói gọn thật, nghe thì dễ mà xuất kích thì nhiều, vừa nghe xong thì nó kích luôn một phát làm cho Zenitsu ngất luôn rồi anh giai ơi. Thấy thế thì nham trụ Himejima cũng nói luôn là quăng miệng nó đi. Ở phía bên kia có cái sông kìa quăng nó xuống dưới đê, vừa dứt lời thì Tan Đụt Lỏ cũng nghe mà làm theo lời sếp. Cậu ta mang Zenitsu xuống dưới sông để thả trôi thì ngay lập tức Zenitsu cũng há hốc mồm mà kêu nó lạnh quá đi Nezuko ơi. Còn Tanjiro thì cũng cảm nhận ra là con sông này nó lạ bất thường nha ní ơi. Bởi vì con sông này còn lạnh hơn thời tiết mùa đông nữa, mình toạch luôn mất. Mà điều gì đã xảy ra với con sông này vậy? Nghe đến đây thì Zenitsu cũng đếch biết nữa mà nó có bờ khung dị. Cho tao trôi giạt vào bờ đi mấy ní ơi, mùa Ezo mới đến mà đã bắt xa bờ quá rồi. Bây giờ thì Zenitsu có cảm giác như nội tạng bị xéo sắt từng khúc một. Cứ như nó đang gào thét vậy á lên nhanh còn kịp. Sau đó thì Zenitsu cũng chạy vội vào bờ mà cảm thấy nó muộn quá rồi mình sẽ chết cóng mà tạch luôn quá. Ở trên bờ thì mấy khứa kia cũng đang xếp thành đống mà ôm ấp nhau để sưởi ấm qua đêm đông giá rét này. Còn khứa Zenitsu thì nhảy thẳng lên trên tảng đá rồi ôm lấy nó. Cậu cảm nhận được lúc này cuối cùng cũng đã về được bờ rồi mà tảng đá này nó ấm quá cứ như vòng tay của cờ rút. À mà không, vòng tay cờ rút khung ấm đến thế mô mà nó còn lạnh lẽo hơn cả trái tim sắt đá nữa. Bây giờ thì Zenitsu tưởng tượng ra đây giống với tay của mẹ yêu. Ôi mẹ yêu ơi, vòng tay mẹ ấm quá, con yêu mẹ nhiều. Thấy được khứa Zenitsu như vậy mà Tanjiro cũng đếch hiểu nó ảo tưởng cái quái gì nữa. Nhưng mà dưới sông này lạnh quá đê, đúng là tập dưới nước khó khăn thật, cứ như là một cực hình. Sau đó thì Tanjiro cũng nhìn qua phía của Inosuke mà chẳng hiểu sao mặc dù thế mà cậu ta rất cố gắng để ngồi dưới thác nước. Nhưng mà phản ứng của cậu ta hôm nay lạ quá, sao lại không gáy khi thấy mình vậy. Thấy thế thì Tanjiro cũng gọi Inosuke nhưng cậu ta lại đơ ra mà không trả lời. Bởi vì thấy Inosuke sắp tạch nên Tanjiro kéo cậu ta lên bờ mà thực hiện hô hấp cho Inosuke mà cậu ta cũng tỉnh lại rồi. Tan cũng khóc hết nước mắt. Sau khi sơ cứu tạm thời cho Inosuke thì Tanjiro lại chui vào thác nước mà đứng thiền. Thấy vậy thì khứa kế bên nói rằng sẽ phải hô thật to làm tăng độ tập trung để mọi người biết mình vẫn sống. Còn nếu không hô gì hết thì sẽ có người đến cứu mình. Mà lúc này Tanjiro đang run mình lẩy bẩy mà cảm thấy nó như địa ngục trần gian vậy. Thác nước quá nặng, nếu mình thả lòng một chút là gãy vai luôn, chả đùa. Thấy thế thì khứa kế bên cũng kêu cậu luôn miệng mà mô Phật đi. Nghe xong thì Tanjiro liền lập tức niệm Phật nhưng mà niệm xong thì khuôn mặt Tan cũng khở luôn. Sau đó thì Tanjiro chạy ra mà nhảy lên ôm cục đá mà cảm thấy nó như địa ngục trần gian vậy mà cậu cũng không ngờ nước từ trên cao đổ xuống lại nặng như vậy. Chỉ cần thả lỏng một chút là chim cút luôn rồi. Nghe thấy vậy thì lúc này cũng có khứa đối diện hỏi về ông heo con Inosuke và cậu mà cảm thấy bá khá quá. Bởi vì cả hai đã kịp thích nghi ngay lần đầu mà cậu ta phải mất cả buổi mới tập xong dưới thác nước. Thế nên bây giờ tôi cảm thấy ông và con heo đấy khá là trâu mà tập xong rồi lại còn khá phảnh nữa é. Khứa trẻ hai mái đang nói chuyện với Tan Đụt Lỏ này chính là Murata ở núi Natagumo. Cậu ta cảm thấy nếu mà bây giờ vượt qua được chỗ thác nước đó thì tôi cũng không chắc là sẽ nhấc nổi đống củi đó nữa. Thế nên muốn qua thì phải cần cù mà bù khu và tôi cũng ở đây được ít nhất 10 ngày mới có thể qua được một bài. Nghe xong thì Tanjiro cảm thấy đứng hình mà nó nghe kinh dị vãi ỏ. Rồi cảm thấy ông đối diện đúng là đỉnh thật. Sau đó thì Tanjiro cũng lên bờ mà sưởi ấm. Còn Inosuke cậu ta ăn liên tục cá nướng để lấy sức. Sau đó thì Inosuke cũng nói rằng thằng cha Phật gia đó lợi hại lắm. Mà đó là cái thằng già cứ chả bi ấy. Nghe xong thì Tanjiro cũng chắc luôn thằng cha mà cậu ta nói là nham trụ Himejima. Mà mi đừng có sơ hở là mi đặt cho người ta cái biệt danh tầm bậy ấy chứ. Nghe đến đây thì Inosuke cũng nói luôn là hồi mới gặp nó là tao đã rén rồi mày. Sau đó thì Inosuke cũng nhai luôn xương cá mà làm cho Tanjiro cảm thấy ngạc nhiên vì nó ăn luôn kìa mấy ní. Nghe xong thì Inosuke cũng rủ cậu ta nên nhai thử đi vì nó ngon lắm đấy, còn nhiều canxi tốt cho xương nữa chứ không phải là con kali nào đó mồ. Điều này cũng làm cho khứa kế bên đứng hình mà kinh ngạc vì Inosuke là người ăn cá sạch sẽ nhất mà cậu ta từng biết đấy vì nó không để lại một tí gì luôn. Nghe xong thì Inosuke cũng cười lớn mà nói rằng bản thân mình là vua của núi rừng thì làm gì trả số 1 chứ đếch có vụ số 2 mô, vì đó cũng là chuyện dĩ nhiên. Vừa dứt lời thì cậu ta lại lấy luôn con cá nữa mà ăn thêm. Thấy vậy khứa kế bên cũng không biết cậu ta ổn không nữa vì đây là con thứ 10 rồi đấy mấy ní. Mặc kệ điều đó thì Inosuke vừa nhai mà vừa kể chuyện về thằng già trà bi ấy.
Nghe đến đây thì Tanjiro cũng nhắc nhẹ đó là nham trụ Himejima nhà Ní. Điều này làm cho Inosuke tỏ ra hơi căng thẳng mà nói rằng mình không nhìn nhầm mô, thằng cha đó là người mạnh nhất quân đoàn ấy. Nghe đến đây thì Tanjiro cũng đứng hình mà chắc rằng quả nhiên vậy, phán đoán bản thân là không sai, nếu sai xem lại điều 2. Bởi vì cậu ta ngửi thấy mùi của chú Himejima hoàn toàn khác biệt so với những người khác. Và Tanjiro cũng không biết chú ấy xuất hiện vết chàm chưa. Nghe đến đây thì Inosuke cũng chắc rằng điều đó là đương nhiên vì nó cũng không có gì là kỳ lạ. Lúc này thì mấy khứa bên kia lại cảm thấy hai thằng này cứ nói chuyện trên trời ấy mà cũng không thể nào theo kịp câu chuyện của mấy người thăng hạng nhanh như vậy. Nói như thế thì bố tao độn thổ sống dậy cũng không hiểu kịp nữa, mấy ní cứ nói mấy thứ trên thiên đàng khung ấy, nhưng mà còn cái nữa là phải công nhận cá nướng của Tanjiro ngon thật. Mặc dù câu chuyện vừa rồi thì cả hai cũng bốc phét một tí cho vui thôi, nhưng Zenitsu lại vừa khóc sướt mướt mà nói rằng mình không tin được điều đó mô. Tôi còn chắc chắn rằng nhất định ông chú đó không thể đẩy tảng đá đi một quãng đường dài bằng con phố được, mà lão ta chỉ đang dọa cho đám nít danh như tụi mình rén ái ra quần thôi. Nhưng mà Tanjiro lại chắc điều đó là chính xác chứ không phải dọa mô, bởi vì cậu ta có nghe nói là chú Himejima đẩy tảng đá còn to hơn thế nữa cơ. Vừa dứt lời thì Zenitsu cảm thấy hơi lóng gòi đó chứ bộ người ta nói gì thì mi cũng tin à, dễ bị lùa quá con dai ơi. Nhưng mà Tanjiro lại nói rằng không có mô, bởi vì Zenitsu tai thính lắm nên nếu nói xạo là biết ngay mà. Và lúc này thì nham trụ cũng đang đẩy tảng đá bự chảng phía sau Tanjiro, làm cho Zenitsu há hốc mồm mà đếch thể tin được. Còn nham trụ thì vừa đẩy lại vừa lẩm bẩm nam mô trong miệng. Thấy được điều này thì Tanjiro cũng hào hứng luôn, vì đây là minh chứng chân thật vãi ảo. Đến mấy khứa kia nhìn theo mà cũng xanh mặt luôn. Lúc này thì Tanjiro cảm thấy chú Himejima lợi hại thật đấy, mà quay qua hỏi Zenitsu liệu tôi có thể làm được như vậy không nhỉ. Nhưng mà Zenitsu lúc này mặt mày cũng tái mét mà thấy mi làm được thế quái nào chứ, mi giỡn mặt tao đấy à. Sau đó thì Zenitsu đấm liên tục vào Tanjiro mà cảm thấy thằng này mi bị ngô à, cái đầu óc có vấn đề gì không đấy, ông chú đó là loại dị thường rồi mà vốn dĩ ổng đã to như gấu rồi. Vừa dứt lời thì Zenitsu bịt chặt lấy miệng Tanjiro mà không cho cậu ta phản kháng. Mà bẩm sinh ông ta cũng có cách riêng biệt, thế nên mi biết khoảng cách giữa người khủng lồ với người tí hon không thằng cu. Còn Inosuke cảm thấy bây giờ bản thân mình đã ăn xong mà lo rồi, thế nên cậu ta đội cái mũ heo vào rồi kêu đi khuân gỗ đẩy đá thôi nào mấy ní. Nghe xong thì Zenitsu khóc thét mà đếch hiểu sao thằng nào cũng lạc quan mà lạc quẻ luôn, dị, tao đã trở thành đứa lạc loài rồi sao. Mặc dù thế thì Tanjiro và Zenitsu vẫn phải chạy ra cắm đầu vào thác nước mà niệm nam mô trong mồm. Đột nhiên thì khứa Zenitsu cũng bị thác đổ chìm nghỉm luôn, mà Tanjiro đưa tay ra nắm lấy nhưng lại không kịp. Thế là Zenitsu bị đẩy ra xa thì Tanjiro hóa thân thành bệu bé bỏng mà dí lấy cứu Zenitsu khỏi bị ngợp, mà miệng thằng Zenitsu cứ lẩm bẩm Nam Mô A Di Đà Phật mãi thôi. Cuối cùng cả hai cũng ngoi được lên, rồi lại tiếp tục hành trình đứng thác nước. Cuối cùng buổi tập luyện thác nước đã kết thúc thì Tanjiro chuyển qua khênh gỗ, nhưng mà cố mãi thì cậu ta cũng nhấc được nó lên thì cuộc tập luyện kết thúc. Điều này làm Tanjiro cảm thấy mệt mỏi mà ngồi gục xuống. Tiếp theo là bài huấn luyện đẩy đá cũng là cuối cùng. Đến tối thì phía bên kia khu phố người gầy đàn bí ẩn vẫn đang dùng con mắt của mình để quan sát mọi người xung quanh, và cô ta cũng đã tìm thấy một tên nữa. Và vậy là bây giờ đã biết được vị trí của khoảng 6 phần quân lực quân đoàn diệt quỷ. Nhưng mà có điều là cô ta vẫn chưa tìm ra con nhỏ khuất phục được mặt trời, đó chính là Nezuko. Từ phía xa thì đó chính là Muzan, hắn ta cảm thấy Nakime đã phát hiện ra những thứ còn vượt qua cả kỳ vọng của mình, đó cũng là một điều tốt. Tiếp theo thì Muzan muốn Nakime theo dõi khu vực mới trong bản đồ. Nghe xong thì cô ta cũng ngay lập tức sử dụng con mắt quỷ đi theo dõi, mà Muzan cũng cảm nhận được bây giờ phải bám sát kỹ càng chúng để tìm thấy hai người, cả Nezuko lẫn Yubuyashiki. Quay trở lại thì Tanjiro đang dùng hết sức để đẩy tảng đá đến nỗi mà cậu cảm nhận luôn chân mình đã chùn xuống luôn rồi, sau đó thì cậu cũng cố hết sức mà trượt chân té sấp mặt. Thấy dép cũng bị đứt luôn, thế nên Tanjiro quyết định đi sửa dép rồi quay lại, rồi cậu tiến đến ngôi nhà mà thấy mấy người kia đang đeo túi đồ rời đi. Họ nói rằng sẽ đi xuống núi vì ngán sống trên rừng rồi, thế nên bỏ cuộc ở đây cũng cay lắm, mà bọn họ cũng sẽ chuyển sang làm hậu phương cho các người sau khi tập luyện xong khóa. Nghe đến đây thì Tanjiro cũng cúi người mà cảm ơn, rồi cậu cũng nói rằng nhờ những người làm hậu phương như này thì họ cũng có thể an tâm chiến đấu với quỷ. Thế nên toàn bộ quân đoàn phải đồng tâm hiệp lực để lấy đầu Kibutsuji Muzan. Nghe đến đây thì cả ba cũng hào hứng hơn hẳn, rồi họ chào tạm biệt mà rời đi. Sau đó thì Tanjiro cũng quay lại buổi tập mà cố hết sức mình. Đến khi nghỉ ngơi tập luyện thì Tanjiro lại làm cơm nắm cho mọi người. Nắm nào ra nắm đấy mà lại đẹp đẽ thành hình tam giác, bởi vì cơ thể làm việc mất sức nhiều nên cậu cũng tiện cho nhiều muối vào cơm nắm. Sau đó thì cậu cũng phân phát cho mọi người mà ai lấy cũng cảm thấy nó chuẩn cơm mẹ nấu. Rồi khứa trẻ tóc hai mái cũng phát biểu ra là mình đã nhận ra một điều trong lúc luyện tập, lý do các đại trụ hiện giờ hầu như không có kế tử. Nghe xong thì Tanjiro quay sang mà thắc mắc luôn, đó chính là tập luyện mệt muốn chết, cứ như tên tóc vàng ấy thì thời gian đâu mà hì hục được nữa. Bây giờ cũng nhận ra cách biệt giữa bản thân và đại trụ nên tinh thần còn đâu nữa. Bởi vì trước đó thì anh tóc hai mái cũng xem đó là đương nhiên, mà giờ nhận ra là họ lợi hại thật.
Rồi tất cả cũng khen Tanjiro giỏi việc nhà thật, kể cả là nấu nướng. Nghe xong thì Tanjiro cũng nói luôn mình là con của người bán than mà lị. Thế nên nấu ăn quan trọng là tăng giảm lửa đốt, và cơm nắm nướng cũng ngon lắm đấy mấy ní. Thấy được món này thì Inosuke cảm thấy Tanjiro đúng là bá khá đấy chứ, cái gì cũng đảm đang. Sau đó thì món cơm nắm nướng đã xong mà ai lấy ăn cũng nhớ đến mợ mình. Thấy điều này thì Tanjiro lại cảm thấy nó cứ thân thuộc ghê, rồi nhớ đến bữa cơm gia đình hồi đó. Quay trở lại tập luyện thì Tanjiro lại gắng hết sức đẩy hòn đá, nhưng mà cố mãi nó chả di chuyển đến chiều luôn thì Tanjiro cũng khát nước. Sau đó cậu gục xuống, mà hôm nay đã là ngày thứ 6 luôn rồi, cậu cũng chẳng biết lũ quỷ án binh bất động đến bao giờ. Thế nên phải nhanh chóng vượt qua, với sức mạnh thể chất đơn thuần có vẻ không đủ rồi. Và cậu cũng nghĩ đến xem có cách sử dụng hơi thở nào khác. Mặc dù đã tập luyện cỡ này nhưng Tanjiro vẫn chưa thể khiến vết chàm xuất hiện. Đột nhiên Genza xuất hiện và nói cái vết chàm trên trán Tanjiro đã đậm hơn rồi. Thấy vậy thì Tanjiro cũng bật dậy mà hỏi Genza ổn không, từ sau vụ đó không liên lạc được với cậu nên tôi lo lắm đấy. Thì Genza cũng nói luôn là mình bị cấm túc rồi, chú Himejima mắng dữ lắm luôn. Sau đó chú ấy đã bảo tôi không được tiếp xúc với anh ấy, thế mà mọi chuyện lại thành như vậy đó mà cậu cũng thấy rồi. Sau đó thì Genza cũng cảm ơn Tanjiro vì đã bảo vệ mình, nhưng Tanjiro lại ngượng ngùng mà kêu không có gì môn ý, mà để ý hơn thì Genza đã thấy cái vết chàm Tanjiro đậm hơn trước. Nghe xong Tanjiro cũng ngước lên để ý nó mà mình cũng chả thấy gì lạ, rồi Genza cũng nói luôn là ngày nào cũng thấy mặt cậu thì mới nhận ra thay đổi được chứ. Và Genza cũng nói xí cho mình mượn luôn cái gương, hai con quạ bên kia thì đang ngồi trên tảng đá mà chửi nhau. Rồi Genza cũng kêu mình cũng đang tập luyện đẩy đá mà Tanjiro lại cảm thấy nó chả nhúc nhích tẹo nào. Sau đó thì Genza cũng nói mình đã di chuyển được tảng đá đó rồi. Sau đó Genza cũng gãi mặt mà hỏi cậu ta có hay lặp lại hành động không. Nghe xong thì Tanjiro cũng khờ luôn mà đếch biết hành động gì ba. Rồi Genza cũng nói luôn là ông chú Himejima chả giỏi chỉ dạy gì cả. Phải nhìn cho kỹ mà làm theo chứ. Để đẩy sự tập trung đến cực hạn thì phải thực hiện hành động có chủ đích. Như trường hợp của tôi là mồm phải luôn niệm Phật. Nghe xong thì Tanjiro cũng nhớ ra là chú Himejima cũng làm vậy đấy. Rồi Genza cũng cười mà nói miệng ổng lúc nào cũng nam mô. Phía xa thì Himejima cũng để ý luôn cả hai. Đến chiều tối thì Genza cũng chào tạm biệt mà cậu ta cũng biết Tanjiro cũng chả nghe theo mình đâu. Sau khi Genza rời đi thì Tanjiro thử lại lần nữa với cái trích lỏ ấy thì cậu cũng nhớ lấy những gì Genza nói là phải khai mở toàn bộ giác quan cùng lúc. Chú Himejima bảo rằng dù tôi không sử dụng được hơi thở nhưng nếu hành động lặp lại thì có thể di chuyển được đá, mà cậu ta cũng chỉ di chuyển được một chút thôi. Quay trở lại thì Tanjiro lấy quyết tâm dùng hết sức, cậu ta cũng nhớ đến lúc Himejima dùng cảm xúc giận dữ của mình để tăng nhịp tim và thân nhiệt mình lên. Sau đó thì cậu cũng đẩy nó nhích được một tí thì hai khứa kia xuất hiện kêu Tanjiro nghỉ về nấu cơm cho anh em ăn đê, rồi Tanjiro cũng vui mừng mà về luôn. Đến tối thì Genza cũng đã trở về và hỏi Tanjiro về buổi tập hồi chiều, điều này lại làm Tanjiro cảm thấy cảm giác khác hẳn, toàn tâm tập trung. Và nó cũng giống như khiến cho cảm xúc dâng trào ấy. Rồi Genza cũng nói về vết chàm trên trán của Tanjiro cũng giống khi ở trong tình trạng tương tự, nhưng mà Tanjiro lại cảm thấy Himejima và Genza không có vết chàm. Rồi Genza cũng hỏi Tanjiro về cảm xúc dâng trào nhất là lúc nào thì cậu ta cũng đứng hình, thấy thế thì Genza cũng xin lỗi về đã gợi ra vết thương. Đến khuya thì Tanjiro lại ra thử lại lần nữa, rồi cậu tập trung cực hạn, trước tiên là nhớ về gương mặt của những người thân thương và tiếp theo là nhớ lại lời của anh Rengoku thắp lửa con tim. Rồi sau đó thì Tanjiro đẩy nó cũng nhúc nhích thì vết chàm cũng hiện rõ hơn rồi biến mất. Đột nhiên thì Inosuke và Zenitsu cũng đã đến. Zenitsu cảm thấy ngạc nhiên vì trời còn chưa sáng thế này mà đã bắt đầu luyện tập rồi, vậy thì cậu ta sẽ không trụ nổi cả ngày mất. Bây giờ Tanjiro đã dùng hết sức mà đẩy cục đá tới khi mặt trời ló dạng rồi, cậu cũng nhớ đến những người thân nhất thì ngọn lửa đã bùng lên và hiện rõ vết chàm thì Tanjiro cũng đã đẩy được cục đá. Điều này làm cho Zenitsu há mồm mà gào thét lên, cậu ta đã làm được rồi, nó đúng là quái vật. Sau đó thì Tanjiro vẫn tiếp tục đẩy hòn đá, phía bên kia thì Muzan cũng đang không biết phải làm gì mà muốn xem dung mạo thật sự của Ubuyashiki.